Sờ đoán vật. Hai đội thi đấu luân phiên, thách đấu nhau, mỗi đội sẽ có 5 món đồ. Mỗi lượt thì có một thành viên làm vai trò là giám sát đối phương, còn hai người kia là sẽ phải bị bịt mắt. Mỗi người có 3 giây để sờ vô món đồ. Xong rồi sau đó là hai người kia bàn luận với nhau và quyết định đó là món gì. Sam Si giỏi nhất trên đời. Thắng luôn chút. Một thắng mà muốn làm gì làm. Thắng quyết định. 2, 3. Yeah. Chị quyết định. Thi trước đi. Thay phiên mà, nào cũng luân phiên mà. Giờ bịt mắt làm đeo kiếu được không? Thấy vậy đi. Giờ đứng bên kia đi. Cho có cảm giác. Vậy đi cho nó vui. Cho có cảm giác. Trời ơi ghê quá à. Rồi thấy được chưa? 1, 2, 3. Thôi được có 3 giây thôi. Được. Đụng vô đi. Đâu? Rồi. Tay Rồi lấy ra đi. Rồi lấy ra đi. Con quái vật gì vậy? Ném như thịt vậy đó ba. Lạnh lạnh à. Cho giờ lại được không? Không. Y. Tanh, có mùi tanh anh ơi. Đúng rồi. Cái là gì? Con lương. Thịt lương hả? Con lương á. Chốt chưa? Con lương luôn hả? Con lương hay cá ta? Con cá anh ơi. Con lương. Em nghĩ là thịt cá đó. Con lương á. Cá anh. Bảo Quân ơi. Ê. Không. Vui nha. Đi ra từ cách. Mày đặt chỉ rồi tìm cách chỉ. Bây giờ thống nhất nào. Rồi con lương. Đây. Em biết con lương không? Nhưng mà bạn em thấy cái lớp nó dày quá. Dính. Ủa, mọi người có ý được không? Cá thì 3. Rồi con cá đúng không? Rồi mở mắt ra nhìn. trời ơi. Nhìn bên đây nè. 1. Rồi do cái tâm lý xài vậy à. Đâu ai vào vị trí. Tôi sợ thiệt á. Ai không sợ là không. Ô biển mực ha. Mình vượt qua nỗi sợ mình chụp luôn nha bác Sơn. Cố gắng lên. Vượt qua nỗi sợ đi. 1, 2, 3, go. Hai, 3. Hết thời gian. Rồi cái này cái này đúng. Một là con rắn, hai là con lương. Không biết thôi. Tại tôi thấy cũng dài. Nó tanh. Bạn có bao giờ xích cá bao giờ chưa? Trời. Không, con lương ở trên rồi. Con lương tại biết. Cái nó dài tanh. It's the lương. 3, 2, 1, mở mắt. Nó gan quá. Miko nó còn gan hơn Mezzo nữa. Mezzo chọt còn Miko bóc cầm lên luôn. Em nói vượt qua nỗi sợ. Thế ai vậy? Đến lượt thứ 2 nè. Hai người đó. Thay phiên mà, xoay vòng mà. Lại anh nữa à? Thì em cũng ra không, em cũng vô mà anh lo gì. Về 3 lượt thôi. Ai vô? Trời ơi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hết thời gian. Dữ. Rồi. Đoán gì chưa? Em nghĩ là cái chán luôn không? chén đúng rồi. Đúng rồi, anh vậy luôn á. Rồi chốt. Rồi chốt luôn đi ha. Rồi Mở chốt. mắt ra. Rồi mở mắt ra. Đó chứ ai nữa. Đưa đi dễ rồi. Sao nãy không vô cái vụ con lương đi. Lượt thứ 2. Vô 1, 2, 3, bỏ vô. 3. Rồi hết. 2, 1. Hết giờ. Cục sạc pin dự phòng. Em thấy giống cục xà bông. Cục sạc pin dự phòng tin chị đi. Ok, nghe theo chị đi vậy. Rồi. Rồi, chốt. Chốt. Mở mắt ra. Giỏi quá. Giỏi quá đây nè, nó cầm quá vậy mà. Bên đây nó có 2 cái lỗ, đụng vô trúng 2 cái lỗ. Nữa đây còn vòng cuối. 1, 2, 3. Rồi vô 1 chụp. giây, 2 giây, 3 giây. Rồi xong, lấy tay ra. Nè con vịt được chơi nè. Con vịt được chơi đúng không? Em có đáng gì không? Em sợ thôi. Ok. Em có gì đâu chơi. Nó không có sợ. Em không biết là con vịt Hèn dễ sợ. Nghĩ là gì? Nó không dám bỏ tay vô luôn. Nãy giờ nó có đụng đâu mà thảo. Không mua ok không? sao anh? Hỏi mày Không có ghen. Ok rồi chốt đi.
Rồi. Cái đó là cái đồ để bấm để chơi bẹp bẹp đó. Cái gì được? Cái em đồ bẹp gì vậy? Chốt là đồ chơi bẹp bẹp không? Đồ chơi bẹp bẹp. Chơi dịch đó chịu vậy đó. Vậy giờ bây giờ là bẹp bẹp hay là con vịt? Con vịt bẹp bẹp. Nó nhất định nó phải bẹp bẹp. Bây giờ nó không bẹp bẹp là mấy người thua. Giờ là con bẹp bẹp hay không bẹp bẹp? Không có bẹp bẹp tại con này nó mất kêu. Không bẹp bẹp. Rồi, đây là con vịt không bẹp bẹp đồ chơi. Con vịt không bẹp bẹp đồ chơi đúng không? Được chưa? Rồi. 2, 3 mở mắt. Này mà không bẹp bẹp hả? Đâu có bẹp đâu. Ủa? Kỳ vậy? Ủa? Bóp lấy bóp để Bẹp luôn. bẹp. Ủa, đáng lẽ là nó bẹp bẹp mà. Rồi về đi. Em phải nghe hiểu không? Rồi. Em ghê lắm hỏi Rồi lại. đi ra. Chị Trường vô. 1, 2, 3. Vô. Rồi 1. 3 2 1. Rồi thôi bỏ tay ra đi mấy má ơi. Cái gì kêu bẹp bẹp? Kêu chít chít chứ đâu, kêu bẹp bẹp. Nó hơi con này nó hơi ốm ốm dài Nhưng mà hình dài. khủng long đúng không? Không, nó ốm ốm dài dài, cái mỏ nó cái mũi nó nhọn nhọn. Nó hơi Em thấy nó như con khủng long. nó ốm ốm dài dài. Kéo bà rồi ra đi bỏ quên bà rồi đứng này. Bác Dô nổi tiếng chơi rất là đàng hoàng. Nó ốm ốm nó dài dài. Không có dài dài thì là cái Cục xúc xích đó, cục xúc xích đó. Em bố. em thấy nó có cái đầu á. Có cái đầu giống như con chó Vậy là vậy đó. cái cục. Nó đâu có 4 chân đâu. Có 4 chân hả? Sao khủng long hả? Khủng long nó cũng đâu có chân đâu, có 2 cái chân không? Chân ngắn. Nãy chị giờ chị thấy được cái tại em cầm nguyên con mà chị chỉ chụp trên bút cái đầu nó thôi, là thấy có cái đầu có cái mũi nhọn nhọn ra. Nghèo. Con gì? Khủng long không? 3 2 Nó màu nâu á. chốt. Chó đi. Chốt. Chó. Chó không Trinh? Chó. Đâu rồi? Thấy chưa, con chó kìa. Trời ơi. Em nói em nghe mấy bà này nói một cái là biết hết Đi đó. rồi được. Em nghĩ là hôm nay là em chọn đồng đội sai. Rồi. Đây là điểm của cái này là 3-2. Cái kia 3-1 nữa thành ra là 6-3. Tâm anh yên tâm, còn 2 vòng sau nữa là em yên tâm. Nhiệm vụ tương tác nhờ người khác làm việc gì đó theo yêu cầu. Hai đội sẽ đứng từ xa bốc thăm và thách đố nhau các thử thách. Mỗi người có 5 phút thực hiện thử thách, hoàn thành được 1 điểm. Có nghĩa là tụi mình bóc thử thách đi xong rồi nhờ người khác làm á. Ủa sao nay Trinh nó lanh lẹo quá ta? Bây giờ đội nào chơi trước? Mình thua nãy giờ thì mà mình Nhường đi, rồi cho quyết định lần đi. Cho nên quyết định á, muốn trước hay sao? cái đi cho nó Cái là dành chơi trước hả? Hồi nãy mình cũng thi trước vậy. Tùy mà cái trò này thì chứ được. Đội này nghe khờ quá luôn á. Rồi chơi đi. được. Chơi. Rồi đội chúng tôi quyết định nhường cho đội đang tạm thời thua chơi trước. Rồi lấy. Rồi ok, anh Đạt. Mở ra. Rồi chưa? Malaysia. Lựa đi. Cho anh Lựa Đạt. chúng. Thiên Linh Linh, Địa Linh Linh, 850 nhập đi. Mượn điện thoại gọi cho bạn, nói chuyện 5 phút không bị đòi lại. Mượn điện thoại gọi. 5 phút lần nha. Rồi. Rồi. Bây giờ đội bên em là sẽ thách đố anh chọn một người ha. Nhưng mà bây giờ để dễ người dễ ta, mình sẽ không chọn một người cố định mà mình chọn nguyên khu vực nữa. Đúng rồi, chứ chọn người khó lắm. Quy định từ đâu đến đâu? Đúng rồi. Nào đến khúc nào? Bây giờ mình quy định cho bạn ấy là bước qua cái con đường này là tới bạn sẽ được quyền chọn. Tách ra khỏi khu vực quay phim này, bạn bước qua bên đường đó là bạn được quyền chọn. Rồi ai đi giám sát đi. Khó lắm ha, cái này khó nhưng mà dễ đâu. Ủa nó đi đâu mất tiêu rồi? Mượn 5 phút mà có được đâu ha, hỏi bấm giờ chi. Em có điện thoại không? Cho anh mượn điện thoại anh gọi một cuộc được chứ? Nha. Anh mượn gọi nha. Có gì hỏi anh gửi tiền lại nha. Anh diễn viên á, anh đóng hài. Alo. Đã liên lạc được. Là anh phải nói chuyện với em là 5 phút nha. Rồi. Ok. Ok. Nhưng mà cái bạn anh đã hỏi tên cái bạn mà cho anh mượn điện thoại chưa? Hả? Anh đã hỏi tên cái bạn cho anh mượn điện thoại chưa? Em tên gì? Rồi, hỏi rồi cưng. Có chuyện gì không? Dạ, Cái hỏi chuyện gì tên không? bạn tên gì để mình nhớ, để mình còn cảm ơn bạn chứ. Nhớ chứ. Anh trả điện thoại cho em đi, anh gọi vậy hết tiền.
Không sao, hồi anh gửi tiền lại cho em cho nha, không có sao hết. Nên yên tâm, tin ở anh nha. Giờ em hỏi bạn tên gì ha? Rồi anh hỏi rồi. Bạn tên gì? Mai Hương. À, bạn Mai Hương. Giờ em công nhận là nhiệm vụ anh hoàn thành chưa nhỉ? Chưa, Rồi, em chưa à? mới có nói chuyện mới có 1 phút 30 giây thôi à anh không tin anh nhìn điện thoại đi. Yên tâm, xong anh chỉ mượn cái chút xíu nữa thôi, nên giờ không có sao, anh đứng đây em yên tâm được chứ. Vẫn chưa đòi lại. Rồi, ok, nhiệm vụ của anh đã chính thức hoàn thành. Cảm ơn bạn ấy. Ok, thank you em ơi, chớp máy nha em ơi. Cảm ơn em. Em bị phân tâm anh này, phân tâm em quá đúng không? Đây cho anh gửi. Không gì đâu. Ấy bây giờ sao đây? Để anh gửi tiền điện thoại em hay sao? Hay sao? Cho anh gửi nha. Gì đâu. Cảm ơn em nhiều. Được không? Được không Mai Sơn? Được hả? 5 phút hả? Gọi cho bác Sô hả? Chị bác Sô cũng rảnh tí. Ghi bàn. Con trai hay con gái vậy? Con trai hay con gái vậy? Gái. Ủa, Mượn sao được vậy Đạt? em quỳ xuống em lại quá trời luôn, đâu có cho mượn. Cái mặt người ta có khó chịu gì khi mình trả điện thoại? Có, hồi nãy em có nghe trong điện thoại á là Hơi hoang mang. bạn gái hơi hoang mang đi ra. Ủa anh nói gì nói dữ vậy? Chơi vậy luôn hả? Mời Miko. Đang đi casting phim Quên Mang Giày, hỏi mượn giày của một bạn. Trời Cái vậy này à? dễ mà. Thì bây giờ mượn đôi giày đem về đây. Đem về đây. Đi 2-3 vòng gì đem trả anh ta. Được chưa? Rồi. Rồi nhìn qua bên đường coi có không? Anh coi cái nào mà đàn ông không á anh chị? Cái chị đang đi lại đây nè. Rồi, nhanh. Có người ta đang đi làm nữa. Chị ơi, em nói nghe nè. Hôm nay em đi casting phim mà quên mang giày cao gót. Bây giờ chị cho em mượn giày một chút được không? Không chịu, vẫn đi làm gấp ơi. Vậy là thua rồi đó. Để thua rồi hả? Khó lắm. Vào đây đi. Tôi nói người đây tao khó lắm. Thì bởi vậy nó mới là thử thách nhau. Đúng mà. Đâu gì? Nhờ người lạ giúp mình thắt cà vạt. Thôi chị. Có thể. Bây giờ là bạn đi phỏng vấn việc làm. Các bạn mặc đồ không Phỏng vấn gì cơ ra công chức lắm, công sở lắm. Trời. Nên bạn sẽ nhờ người ta thắt và cà vạt cho bạn nha. Ê vô hộp quá vậy. Thắt cà vạt cho bạn. Đây nè, trước tiên là cô đội nón lá. Nếu mà cô đội nón lá không được, qua cái cô đội nón bên đây. Cô đội nè. Cô đội nón bên này. Cô đội nón, còn nếu không được nữa Qua cái chú đeo mắt là cái chú đeo mắt kiến đen. Ok. nhanh. Cô đội nón lá đầu tiên phải nhanh hơn nữa. Cô ơi cô. Con nhờ cô chút xíu được không cô? Con đi casting phim á. Mà bây giờ kêu thắt cái thật cà vạt này nè mà con không biết thắt, cô biết thắt, con nhờ con gì không? Mới bao giờ? Dạ vậy được, con cảm ơn cô. Rồi qua đây lại lên. Thật ra cái chú đeo mắt kiến là người nước ngoài á. Có thể chú đã biết á. Làm sao biết tiếng nước ngoài? Cô ơi cô biết thắt cà vạt không cô? Quảng cái chú Hoàng Phúc lúc thắt đi thường cho chỗ gì đó. Ngay chỗ An Phước á. Cái chú đeo kiến đen. Chú đeo kiến đen. Chú đã biết đó. Chú ơi cho con hỏi chú biết thắt cà vạt không chú? Chú đang mang kiến. Phải kiểu như là mẫu thôi chứ. Đúng rồi. Không ơi con Mẫu giùm cho nó. con không phải con không biết thắt nhưng mà con dạ con không biết thắt nhưng con là một máng rồi. dạ làm mẫu cho con á. Dạ. Ghi bàn nhẹ nhàng. Ghi bàn. Nhẹ nha. Cái của em nãy đi ra cũng phải thêm 3 người đúng không? Chạy ra thôi từ chối cái liền chết liền. Sao kỳ vậy ta? Có cái gì nó lạ. Sao kỳ vậy ta? Ngày hôm nay cuộc chơi có vẻ là hoang mang lòng người quá ta. Chơi mà không bị hoang mang quá. Giờ có nhiệm vụ chạy lại hung một cô gái rồi là ăn vào tay luôn nè. Không có nói đó đâu anh. Dạ con không biết. Dạ cô. Đại khái gì đi ha. Dạ. Dạ rồi cảm ơn chú. Dạ chị Tường ra quân nè,
Rồi Nói tiếp. chung là tỷ số bây giờ đang là 6-5 đó nha. Chứ giống như nãy cái giờ bắn súng á, mà mỗi tròn điểm là quá dễ. Tai bị thương và nhờ một bạn nữ viết một bức thư tình trong 5 phút. Trời ơi ngon. Trời. Theo cái chuyện mà tay bị thương là nó kỳ lắm. Tai bị thương phải băng bó chứ. Quấn lên cổ là Bây giờ nghĩ ra bức thư tình cho bà đi kìa. Thư tình cho chị đi kìa. Có một băng hả? Thư tình của chị là bây giờ là chị đang yêu một bạn nhỏ hơn chị 10 tuổi, nhưng mà chị đang theo đuổi người ta thôi chứ người ta chưa đồng ý. Bây giờ chị viết thư làm sao mà lâm ly bi đát nhất có thể để mà người ta đồng ý. Nickname là gì? Là con Ủa Điển. Lợn con Ủa Điển hả? Là con Ủa Điển. Đòi đó Đến chó con xà mâu nha. Bây giờ là con Hiển, còn người yêu chị là chó con xà mâu. Cái con Sà Mâu. Chị ngồi đi. Nói chung là trong cái hội đó chị chờ được ai về thì biết thì biết. Như là người nước ngoài mà. Đâu người biết. Ủa mày theo giờ vậy? Theo làm gì? Mày nhìn được rồi. Ủa ông đi đâu vậy? Đi xin việc đó, đi xin việc đó. Excuse me. Em có thể viết giùm chị với lá thơ mấy dòng cho bạn chị được không? Em đang học hả? Dạ không. Được phải không? Viết được không? Viết giùm chị. Chị đọc em viết giùm chị nha. Em viết bi hay Viết này đi em. Với được rồi. Cái này gì thì dễ lắm. Chị, em nói chị bao nhiêu lần rồi, bây giờ chị có viết thư em cũng không có nhận đâu. Đi về đi. Thiệt mà. Để em đi về đi. Đi, em không có nhận đâu. Tối qua chị em đứng đợi anh nhưng anh không đến. Thiệt á, bà có viết tôi cũng không có nhận đâu nha. Em biết anh ngại. Dịch con xấu xí lúc nào cũng yêu heo con ủng ỉnh hết. Rồi, cảm ơn anh nha. Cảm ơn em. Thank you. Nói rồi không có nhận đâu mà, không có nhận đâu. Không có nhận. Tôi không có nhận. Nhận đi mà. Dịch con của heo con. Chết Sà Mâu yêu chứ. Đâu hả? Sao đây? Đưa thư đây đọc coi, đưa thư đây, đi ra đây đọc thư. Đây, Xúc tích ngắn gọn Nè, đầy đủ ý nghĩa. bây giờ để giọng MC Quốc Dân nè. Đây. Đọc một lá thư tình cảm động xước mướt nè. Đâu. Gửi người yêu cũ nha. Chào, heo con Ủa Điển. Thằng này nó heo mà. Tuy em biết là em lớn hơn anh 10 tuổi, Đúng chưa? nhưng tình yêu thì không phân biệt tuổi tác anh à. Đúng chưa? Tối qua em đứng đợi anh nhưng anh không đến. Em biết anh ngại vì sợ mọi người dị nghị, nhưng dịch con xấu xí lúc nào cũng yêu heo con Ủa Điển hết. Ủa chứ không phải chó con Xà mâu đâu. Ông quên rồi, hiểu không? Ông quên Hai tường đó. Thôi kệ, nói chung là viết về được rồi, hiểu không? Thấy không? Mà hay rồi, chờ anh. Rồi vậy là 7 năm. Trời ơi, tôi là người cuối cùng. Khoan bảo được chứ. Bảo trước tôi mới là người cuối cùng. Bây giờ còn hai cái này mình chọn đi. Sao giờ làm hai cái luôn hay sao? Rồi trái hay phải? Đấy. Rồi. Nhờ một bạn nam tết tóc cho mình. Tóc đầu Tết. Mua quà sinh nhật tặng bạn nhưng không biết gói, nhờ người ta gói giùm. Trời ơi, khó vậy. Cái này là của tôi đó. Giờ đổi không? Đây là của tôi đó. Được không? Đổi không? Bây giờ. Rồi cái tết tóc dễ hơn á. Bây giờ chị chỉ em nè. Chị em thì đàn ông mình nghĩ là quá khó. Đúng rồi. Hồi nãy là em đã kêu là một bạn nam được diễn cho chị, nhớ không chị Tường? Mặc áo sơ mi đi vậy đó. Chị Tường nhớ không chị Tường? Không. Em. Tao Tết cha. Đi làm dâu. Rồi đó. Rồi ok ha. Giờ nữ thì dễ rồi. Bạn gái ơi. Chào bạn, tại anh xin lỗi do anh mua quà tặng bạn nhưng mà anh không có biết gói á, nên anh nhờ các bạn gói giùm anh được không? Được không? Giúp anh chút xíu được không? Anh có thể cho em chụp danh của mình. Được, dĩ nhiên, chuyện đó là chuyện nhỏ mà. Dạ, rồi mình vô cái chỗ nào mát mát mình ngồi cùng nhau mình gói quà nha, không để lên bàn cho nó dễ kìa. Để lên bàn đây nè cho nó dễ nè. Rồi ok, cảm ơn các bạn nha. Rồi, hai cô nữ đang đi đó đó. Một áo đầm xanh với một bông đó, chạy cho nó dễ đi. Vậy rồi. Hai chị ơi, hai chị có thể giúp em một việc được không? Rất là nhanh luôn à. Hai chị bây giờ có thể giúp em là tết tóc em lại được không? Tại vì em cần phải tóc của em bây giờ nè là để mà chuẩn bị mà casting cho cái phim cái vai diễn sắp tới đây nè. Tết tóc dễ lắm, tết tóc chỉ cần gì chứ, tết biếm một cái thôi. Tết hai chị không biết tết tóc á. Tết tóc không, chị không cần đẹp, chị không đẹp mà tại vì cái này là đạo diễn yêu cầu thôi, chỉ cần bây giờ tết làm sao mà cái tóc nó gọn lại được thôi. Bất kỳ nhá, bất kỳ. Một ít là được đúng không? Một ít là được rồi. Em cảm ơn hai chị.
Dạ là đi casting phim đó chị. Đạo diễn yêu cầu bây giờ phải làm một cái thử thách gì đó để em phải thực hiện được cái chuyện đấy. Dạ. Dạ không sao. Dạ có casting phim trên bên đài thôi. Ok. Dạ rồi, cảm ơn hai chị nhiều. Cảm ơn hai chị nhiều. Hai chị ăn trưa vui rồi. Không cần cái bông đâu, cái gói quà là được. Tặng con trai mà còn bông nữa. Cha. Dạ. Ok, Tết 3. Chàng đẹp trai vô tâm là anh, vẫn chẳng biết chi hết, đã chiếm lấy tim của bao người. Ngưỡng mộ sự khéo tay của bạn ghê. Biết chắc đây là lần đầu tiên bạn nói gói quà luôn á. Trời ơi, cả câu lạc bộ vậy luôn hả trời? Các bạn biết anh này không? Em làm giúp anh này là anh thua rồi. Bởi vậy giờ đừng làm gian dở thôi. Ủa nhưng mà hồi nãy chỉ ai vậy? Em chỉ ai bên đó? Đó, cái nhóm sinh viên ngồi đó. Chỉ một nhóm luôn hả? Đanh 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 đanh. Gói đẹp luôn á. Rồi bây giờ thành quả tôi đã có thôi, cho tôi xin các bạn thêm 1 phút nữa để tôi quay lại tôi chụp hình tôi tặng cái món quà này cho các bạn. Số điện thoại này luôn đúng không? Ủa mà có quà trọng không? Có chứ. Ở đây có 6 người. Hầu như ai cũng làm hoàn thành nhiệm vụ, chỉ có mình Lan Trinh là làm không được. Tại vì phần của Lan Trinh là khó, quy định có một người người ta từ chối liền. Nhưng mà hồi nãy cũng may mắn là anh Đạt là anh cũng không có phá như mọi khi. Hôm nay làm như có phá nãy giờ đâu. Một cái ai đó hiền từ nhập ảnh á, cái xong anh rất là hiền, anh từ rất là lúc nhẹ anh nhàng. rớt 850 xong là anh xuống tinh thần. Anh sợ quả báo nữa. Anh sợ anh đưa. Không, nhiều khi anh phải giữ lên thì thần may mắn mới tới với anh. Bây giờ mình chốt lại số điểm nãy giờ đi. 85. 63 giờ 86. Tại đây 3 cái được. 86. 86. Đó, và chúng ta đang tiến gần tới những vùng lông của Bảo Phương. Trước cho nên là để mà em ơi. đi trước phải không Bảo Phương? Bảo. Bảo cái quần anh thấy ai tại cũng tính. Nhưng mà cho em hỏi là bây giờ còn một phần thi nữa đúng không? Em được quyền đặt cược. Đấy, bây giờ thấy là trên tay Lan Trinh. Em thua quá là em được quyền đặt cược. Nói nghe là Bảo Phương rồi hôm bữa tới nay là 2 tháng đúng không? Lông đã mọc lại đầy đủ chưa? Nó có còn một cái mảng không lông không? Còn chị. Đâu, còn ghi âm luôn hả? Đây nè. Nè. Bình thường nhiều lắm hả? Nè, đây nè, miếng. Đâu? Để kỹ đi, để kỹ. Đây. Rồi đây nha. Giờ trước nè. Ồ, đây là má Hồng Dân của chúng ta. Hãy đi tìm một món đồ vật xuất hiện trong bộ phim có nhân vật trong hình. Gợi ý món đồ này có một quyền năng rất lớn, đó là vượt thời gian. Okay. Đang ở nơi nhà thiết kế chính ở trong bộ phim, nằm trên con đường mang tên một vị vua. Rồi. Ai coi phim này rồi? Chưa coi. Cái đó là cái miếng ngọc gắn ở chính giữa, đây là miếng ngọc bội á, của cái nhà thiết kế chính trong bộ phim là Thủy Nguyễn. Gái hả? Thủy Nguyễn là nhà tài trợ của phim. Thủy Nguyễn này. Ở đó Thủy Nguyễn. Nhưng mà này là nhà thiết kế mà. Nếu mà là nhà thiết kế chính trong phim thì là vai của Diễm My 9X á. Nằm trên con đường mang tên một vị vua, đường gì? Đường gì, vua gì để em đang search nè, nó không có ra. Gia Long là Lý Tự Trọng. Thủy Nguyễn áo dài, địa chỉ. Đây nè, nếu mà gần mình lên xe, mình ngồi đi, lên xe đi, lên xe đi. Lên Tung. Lên Tung. Đó là cái vai cái viên ngọc á, cái viên ngọc á. Không, 132, 134 đồng khởi nữa. Đồng khởi đâu phải tên vị vua á. Đây nè, có thiết kế không? Gọi Thủy Nguyễn House.com Tên khởi Lê Tấn Tôn nè. 29A Lê Tấn Tôn. Thành phố Hồ Chí Minh. Từ vua Lê Tấn Tôn có đúng không? Đúng rồi. Bao nhiêu Lê Tấn Tôn rồi nè? 29A Lê Tấn Tôn hả? Đi. Sao không ghi là Thủy Nguyễn Cuba Sài Gòn vô? Chắc nó ra. Thì ghi đại đi, có từ khóa nào thì ghi. Cuba Sài Gòn nó có liên quan tới nhà thiết kế của người ta chứ. Nếu như người ta là nhà thiết kế, người ta phải có cái nơi trụ sở chứ. Thiết kế của ba Sài Gòn. Thôi, chắc là Thủy Design House á. Nãy giờ nó chắc hoài, thấy rồi nó bấm vô đại đi, chắc nữa. Vì hai cái tên khác nhau không có rành. Design House Hồ Chí Minh ghi vô luôn. Có mình tôi biết rồi mà hai người thấy xỉ xói tôi nhiều đó nha.
Đồng Khởi đâu phải tên vua đâu. Ở đường Đồng Khởi. Đồng Khởi 132 Đồng Khởi. Tôi biết rồi. Gọi ông bạn tôi coi sản xuất phim này. Ngoài mẹ Dân ra tôi không biết ai hết. Tôi đã gọi rồi nhưng mà không nghe máy. Anh Tôn phải là vua không? Câu hỏi được đặt ra ngay lúc này. Đúng rồi, vua Lê. Lê Anh Tôn có. Sao? Không phải đạt là một điều phải. Nếu Ngọc á, vượt thời gian gì nè. Cái miếng ngọc thì mình như là ngọc mà lúc mà giống như là đứng cái gương đó xong thì rớt ra rớt viên ngọc xuống là mất. Đó không phải. Rồi quay về cái thời gian đó xong rớt viên ngọc ra mới không đi được. Đó. Thì làm sao mà kiếm viên ngọc đó thôi từ từ ra. Viên ngọc trong phim. Kiếm để thấy coi cái mặt hình chứ không nghĩ được. Thủy Design House thì lại nằm ở Đồng Khởi. Bây giờ á, bấm cái vô cái chữ Thủy Design House xong phải có số liên lạc, phải có số liên lạc ở đó thì gọi điện hỏi, đúng không? Côn ha. Côn Rốt cuộc cũng nghe một cái ý kiến đó có vẻ thông minh. Vậy phòng trưng bày nó có mấy chỗ. Alo, giờ phải Thủy Design House mà. Đúng rồi. Cho mình hỏi là cái địa chỉ của bên mình á có cái chỗ nào nằm trên con đường mang tên một vị vua không? Ngoài mình có bao nhiêu điểm, mình có bao nhiêu điểm có bao nhiêu chi nhánh á? Dạ hiện tại bên em là có 2 chi nhánh ở Sài Gòn ạ. Ở Đồng Khởi với ở đâu nữa em? Dạ Lê Thánh Tôn ạ. Rồi Lê Thánh Tôn địa chỉ bao nhiêu em? Dạ 29A Lê Thánh Tôn ạ. 29A hả? Dạ vâng. Cảm ơn em nhiều nha. Rồi. 29A Lê Thánh Tôn. Rồi qua 29A Lê Thánh Tôn. Vậy mà search trên mạng không cái địa chỉ không tin được. Nhanh nha, xuống cái là phải vô liền nha. Vô Kia tới. Miêu tả về anh đi nào. Áo dài. Áo dài em thật thiết tha, nhìn xa anh ngỡ như là nàng tiên. Tại vì rất nhiều lần can thiệp thô bạo, tôi rõ ràng bắn trúng mà nói không trúng. Hay là 850 nhập cái tâm lý kiều. Chị Tường, Cát Tường, Bữa, chị với em chia tiền.